Chào các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một cuốn sách đã thay đổi cách nhìn của mình về cuộc sống, về tiền bạc và về tình cha con. Đó chính là 38 bức thư Rockefeller gửi cho con trai. Rockefeller, người từng là tỷ phú giàu nhất nước Mỹ, từ một cậu bé nghèo khó chỉ kiếm được vài đồng một ngày, đã xây nên cả một đế chế dầu mỏ khổng lồ. Nhưng điều khiến mình xúc động nhất, đó không phải là tài sản của ông để lại, mà là 38 bức thư chân thành ông viết cho con trai của mình trong suốt nhiều năm. Những bức thư ấy không nói về cách kiếm tiền thật nhiều, mà nói về cách sống sao cho xứng đáng, cách làm người, cách yêu thương và cách đối diện với cuộc đời. Mình đọc nhiều lần mà rất xúc động, vì đằng sau từng câu chữ là tình yêu thương sâu thẳm của một người cha dành cho con. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một số lời nhắn nhủ cảm động nhất từ những bức thư ấy. Nhớ nhé, đây không phải là một lời của một người tỷ phú, mà là lời của một người cha muốn con mình sống hạnh phúc và ý nghĩa. Bài học thứ nhất: phấn đấu không ngừng, đó là chân lý của thành công. Ông viết ở lá thư đầu tiên, giọng rất kiên định: con trai thân mến, ba phấn đấu, ba thành công, đó là chân lý tồn tại mãi mãi. Trên đời này không có thành công nào đến từ may mắn hay ngẫu nhiên, mà chỉ từ nỗ lực không ngừng nghỉ. Mình đọc đoạn này mà nhớ lại những ngày khó khăn nhất của mình. Có lúc muốn bỏ cuộc, nghĩ rằng mình không đủ giỏi. Nhưng Rockefeller kể, ông khởi nghiệp từ cậu bé nghèo, làm việc quằn quật từ sáng đến tối, không than vãn. Ông bảo con rằng ai kiên trì phấn đấu, người đó sẽ thành công. Giờ mỗi khi mệt mỏi mình tự nhủ, chỉ cần phấn đấu thêm một chút nữa thôi. Bài học này như một ngọn lửa nhỏ, sưởi ấm mình trong những ngày lạnh lẽo nhất. Bài học thứ hai: thói quen quyết định số phận. Rockefeller viết cho con trai: con trai thân mến, thói quen của con sẽ quyết định số phận của con. Những thói quen tốt, dù nhỏ đến đâu, nếu kiên trì thực hiện mỗi ngày, cũng sẽ mang lại những thành quả lớn lao ngoài sức tưởng tượng. Ngược lại, một thói quen xấu, dù chỉ là chút ít lười biếng, cũng có thể phá hủy cả một cuộc đời. Mình đọc đoạn này mà mình giật mình nhớ lại chính mình. Hồi nhỏ, mình cũng hay trì hoãn, nghĩ mai làm cũng được. Nhưng Rockefeller kể ông đã ghi chép từng đồng chi tiêu từ năm 16 tuổi. Không phải vì keo kiệt, mà vì muốn trân trọng lao động. Ông bảo chính thói quen nhỏ ấy đã giúp ông xây dựng nên một đế chế dầu mỏ. Nếu bạn đã đi qua những ngày mưa, bạn sẽ thấy yêu thêm những ngày nắng. Nếu bạn từng trải qua giông bão, bạn sẽ trân trọng những ngày bình yên. Đôi khi chúng ta làm nhiều việc, nếu nhìn lại thật phung phí nhiều thứ quý giá của chúng ta. Đọc cuốn sách này, mình cũng bồi hồi đầy tiếc nuối. Giờ mình cũng đang tập thói quen dậy sớm hơn, cố gắng đọc sách hay học thêm một điều gì đó mỗi ngày. Ghi nhật ký cảm xúc, không phải để giàu có như Rockefeller, mà để không phí hoài cuộc đời mình. Mình tin, chỉ cần thay đổi một thói quen nhỏ hôm nay, tương lai sẽ khác hẳn. Bài học thứ ba: đừng bao giờ ngừng học hỏi. Kiến thức mới là sức mạnh thật sự. Các bạn ơi, đây là một đoạn mà khiến mình dừng lại rất lâu, đọc đi đọc lại, mà thấy vừa khâm phục, vừa thấy mình còn thiếu sót nhiều. Rockefeller viết cho con trai với giọng rất tha thiết: con trai thân mến, đừng bao giờ nghĩ rằng mình đã biết đủ. Kiến thức là chìa khóa mở ra mọi cánh cửa trong cuộc đời. Hãy đọc sách, hãy quan sát, hãy học hỏi từ mọi người xung quanh, từ người thành công lẫn người thất bại. Chỉ có học hỏi không ngừng mới giúp con đứng vững và tiến xa hơn. Ông kể rằng chính ông, dù đã giàu có và quyền lực đến mức cả thế giới biết tên, nhưng vẫn dành thời gian mỗi ngày để đọc sách, nghiên cứu các ngành nghề mới, học hỏi từ nhân viên, thậm chí từ đối thủ. Ông bảo con rằng, người ngừng học hỏi là người bắt đầu già đi, dù tuổi đời còn trẻ. Người Việt Nam mình có câu rất hay: học ăn, học nói, học gói, học mở. Và Lenin cũng có một câu nói rất nổi tiếng: học, học nữa, học mãi. Đúng quá phải không các bạn ơi? Những nhà lãnh đạo, những doanh nhân nổi tiếng cũng đều nói phải học tập không ngừng. Như Bill Gates, mỗi năm cũng đọc hơn 50 cuốn sách.
Chúng ta thấy Rockefeller dù là tỷ phú nhưng vẫn học tập suốt đời, huống chi chúng ta. Mình còn nhớ lời của Albert Einstein mà mình rất thích. Trí tuệ không phải là kết quả của việc học ở trường, mà là sự nỗ lực của học hỏi suốt đời. Ông Rockefeller sống đúng như vậy. Ông không chỉ giàu tiền mà còn giàu kiến thức và trí tuệ. Bài học này như một lời nhắc nhở dịu dàng nhưng đầy mạnh mẽ. Đừng bao giờ tự mãn, đừng bao giờ ngừng tò mò. Hãy cầm một cuốn sách lên hôm nay. Hãy học hỏi một câu gì đó mà bạn chưa biết. Hãy học một kỹ năng mới. Vì khi ta học, ta không chỉ giàu lên về kiến thức, mà còn giàu lên về tâm hồn, về khả năng đối diện với mọi thay đổi của cuộc đời. Bài học thứ tư, hợp tác là chiến lược không ngoan nhất. Trong một bức thư, ông viết rất thực tế. Con à, hợp tác là một chiến lược có lợi. Không ai thành công một mình cả. Hãy học cách làm việc cùng người khác. Chia sẻ lợi ích và thành công sẽ lớn hơn nhiều. Ông kể về những lần ông hợp tác với đối tác trong ngành dầu mỏ, không tranh giành mà cùng thắng. Ông bảo con rằng lòng tin và sự hợp tác mới là nền tảng lâu dài của mọi đế chế. Muốn đi nhanh thì đi một mình, muốn đi xa thì đi cùng nhau. Hãy trân trọng đồng đội hơn, biết lắng nghe hơn, những người đồng hành cùng thành công của chúng ta. Cảm giác khi cùng nhau đạt được một điều gì đó, nó sẽ lớn lao và hạnh phúc hơn nhiều so với làm một mình. Cảm ơn ông đã dạy cho mình bài học về sự khiêm nhường và khôn ngoan này. Bài học thứ 5, quyền lực lớn nhất là khả năng cho đi. Rockefeller viết những lời cho con trai. Cha tin rằng quyền lực tối thượng mà một con người có thể đạt được chính là khả năng giúp đỡ người khác. Của cải càng lớn, trách nhiệm càng nặng. Hãy dùng tiền để làm điều thiện, đó mới là ý nghĩa thật sự của giàu có. Rockefeller đã dành gần như toàn bộ tài sản để xây dựng trường học, bệnh viện, quỹ từ thiện. Ông cho đi hàng trăm triệu đô. Ông dạy con rằng giàu mà keo kiệt thì tâm hồn vẫn nghèo. Ông cho ta có câu lá lành đùm lá rách, một miếng khi đói bằng một gói khi no. Cuộc sống thật ý nghĩa nếu chúng ta biết chia sẻ, giúp đỡ người khác với một phần khả năng của chúng ta. Ai cũng có lúc khó khăn, không phải ai sinh ra cũng may mắn như nhau. Thế giới sẽ ấm áp hơn nếu mọi người chúng ta có tình người với nhau. Các bạn hãy thử đi, cho đi chỉ một chút thôi, lòng mình sẽ đầy lên rất nhiều. Bài học thứ 6, tiền bạc chỉ là công cụ, đừng để nó làm chủ tâm hồn. Ông viết cho con rất dịu dàng. Cha không muốn con trở thành nô lệ của đồng tiền. Tiền bạc chỉ là công cụ để sống tốt hơn và giúp đỡ người khác. Nếu con đặt tiền lên trên tất cả, con sẽ đánh mất chính mình, đánh mất niềm vui thực sự của cuộc sống. Một người từng giàu nhất thế giới lại nói tiền không phải là tất cả. Ông kể từ trẻ ông cũng chạy theo tiền, làm việc ngày đêm, nhưng rồi ông nhận ra, giàu có mà lòng trống rỗng thì cũng chỉ là nghèo. Đọc thư ông, mình dừng lại, chợt nhớ ra có nhiều thứ tiền không mua được. Giờ mình nhắc mình mỗi ngày, tiền để phục vụ cuộc sống, chứ không phải cuộc sống phục vụ tiền. Mình thấy nhẹ nhõm hơn hẳn, các bạn ạ. Bài học này là một cái ôm ấm áp, nhắc mình sống chậm lại, yêu thương bản thân hơn nhiều. Chắc hẳn các bạn cũng nghe không ít câu chuyện về nhiều người đã dành tâm huyết cả đời chỉ để kiếm tiền. Đến lúc nhìn lại hối tiếc cả tuổi trẻ, tuổi thanh xuân đã qua, lúc già chỉ có tiền, gia đình cũng không, bạn bè cũng không. Mình có nghe các bạn trẻ hay nói, trẻ không ăn chơi, già hối tiếc. Nhưng mình còn có nghe câu, học không chơi, đánh rơi tuổi trẻ, chơi không học, bận rẽ tương lai. Còn có câu của các bạn trẻ chúng ta, cứ ăn chơi cho hết thời tuổi trẻ, để về già vui vẻ đạp xích lô. Các bạn ơi, chú ý hãy cân bằng cuộc sống của chính mình nhé. Bài học thứ 7, hãy sống ngay thẳng, dù cả thế giới hiểu lầm. Ông viết với giọng nói rất kiên định. Cha thà bị người đời hiểu lầm, còn hơn tự lừa dối lương tâm của mình. Danh dự là thứ tài sản quý giá nhất mà không một đồng tiền nào mua được. Hãy luôn sống ngay thẳng, con à. Thời ông, báo chí gọi ông là kẻ cướp dầu mỏ. Chỉ trích ông không thương tiếc, nhưng ông vẫn lựa chọn sống theo nguyên tắc, không gian lận, không hại người. Ông bảo con rằng, danh dự là thứ duy nhất còn lại khi mọi thứ khác mất đi. Mình đọc đoạn này mà cảm thấy thương ông vô cùng. Ai trong chúng ta chắc cũng từng bị hiểu lầm, bị nói xấu.
Lúc đó chỉ muốn giải thích hết. Nhưng giờ đọc những lời này, mình nghĩ học theo ông, cứ sống đúng, thời gian sẽ trả lời. Bài học này như một điểm tựa vững chắc mỗi khi mình lung lay. Mình thầm cảm ơn ông, vì nhờ ông mà mình an tâm hơn giữa dòng đời thạch xanh thì ít mà lý thông thì nhiều như hiện nay. Bài học thứ 8, nhân cách mới là tài sản bền vững nhất. Ông nói, tiền bạc có thể giúp con giàu có, nhưng nhân cách mới giúp con đứng vững lâu dài. Hãy xây dựng một nhân cách ngay thẳng, đó là thứ không ai cướp được của con. Rockefeller dạy con rằng, dù giàu đến đâu, nếu thiếu đạo đức cũng sụp đổ. Ông sống cả đời theo nguyên tắc trung thực, dù bị chỉ trích vẫn không lung lay. Đọc những lời của ông, mình chợt nhớ tới câu nói bất hủ của Bác Hồ. Có tài mà không có đức là người vô dụng. Có đức mà không có tài làm việc gì cũng khó. Cách sống do chúng ta chọn, nhân cách quyết định chúng ta có thể đi bao xa, được bao nhiêu người tôn trọng. Vì mình biết nhân cách là thứ duy nhất còn lại khi mọi thứ khác mất đi. Bài học thứ 9, hãy biết ơn và khiêm tốn. Ông viết rất dịu dàng. Con ơi, thành công đến đâu, hãy luôn nhớ ơn những người đã giúp mình và giữ lòng khiêm tốn. Kiêu ngạo sẽ làm con mất tất cả. Ông kể, ông luôn biết ơn nhân viên, biết ơn những cơ hội nhỏ bé thời nhỏ. Ông dạy con rằng lòng biết ơn mới là nguồn sức mạnh thật sự. Cuộc sống bỗng nhẹ nhàng và nhiều yêu thương hơn nếu chúng ta sống chân thành, biết ơn những con đường chúng ta đã qua, những con người chúng ta đã gặp. Cảm ơn những người đã giúp đỡ chúng ta dù là điều nhỏ nhất. Rockefeller, người giàu nhất thế giới, còn nói về điều này. Mình thấy biết ơn ông, biết ơn cuốn sách này đã nhắc mình sống tử tế hơn mỗi ngày. Bài học thứ 10, thành công lớn nhất là một gia đình hạnh phúc. Bức thư ông viết gần cuối đời, giọng già nua mà đầy ấm áp lạ thường. Con trai yêu quý của ba, thành công lớn nhất trong đời ba không phải là giàu mỏ, không phải là tiền bạc, mà là có một gia đình mà cha yêu thương. Và tự hào về con, hãy trân trọng vợ con, dành thời gian cho người thân. Và khi nằm xuống, điều duy nhất con mang theo là tình yêu thôi. Mình đọc mà tưởng tượng cảnh ông già, Rockefeller, người từng nắm trong tay cả một đế chế làm rung chuyển cả thế giới. Giờ chỉ còn ngồi đó, nghĩ về con trai, về vợ, về những bữa cơm gia đình giản dị. Một người quyền lực nhất hành tinh mà lại nói rằng tất cả những thứ ấy chẳng là gì so với tiếng cười của con trẻ, so với cái nắm tay vợ lúc tuổi già. Người Việt mình có câu tục ngữ rất hay, con cái là của để dành. Cha mẹ dành cả đời vun vén, không phải để lại vàng bạc, mà để lại tình yêu thương, để lại những kỷ niệm đẹp. Rockefeller cũng vậy, ông không để lại cho con một đống tiền khổng lồ, mà con có thể tiêu xài phung phí. Ông để lại cách sống, để lại một gia đình gắn bó, để lại lời nhắc nhở rằng tình thân mới là tài sản không bao giờ mất giá. Mình còn nhớ câu nói của mẹ Teresa mà mình rất tâm đắc. Nếu bạn muốn thay đổi thế giới, hãy về nhà và yêu thương gia đình mình. Thế giới ngoài kia rộng lớn, bon chen, nhưng nếu nhà mình không ấm, thì ra ngoài làm gì cũng thấy trống rỗng. 38 bức thư này không chỉ là lời dạy của Rockefeller dành cho con trai mình, mà là món quà ông để lại cho tất cả chúng ta. Dù bạn đang ở đâu trên hành trình cuộc đời, đang khó khăn, đang thành công, hay đang tìm ý nghĩa cuộc sống, những lời này đều chạm đến trái tim. Mình hy vọng video hôm nay sẽ mang đến cho bạn chút ấm áp và suy ngẫm. Nếu bạn cũng xúc động như mình, hãy để lại bình luận chia sẻ câu trích dẫn mà bạn thích nhất nhé. Và đừng quên, cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn nếu chúng ta sống tử tế, cần kiệm và biết yêu thương. Chúc các bạn luôn bình an và hạnh phúc bên những người thân. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.